một lời này không xin biểu tình này ơn dữ dội cuộc đời không thể gì những bề bề khói thuộc lòng xa xôi tiếng yêu người về bầu từ đêm mẹ ơi đêm như cánh khóc với tận lòng con vào nguyện sống lên để tìm bằng mẹ rồi mẹ vẫn mãi người sau đường chỉ luôn mẹ ơi cây trăng nhắn cây cùng một hồi nước trắng nghe nước chỉ có một hồi tất cả anh chị em chúng con giờ này đang đông đủ trở về bên đi cứu của mẹ dâng lên tiếng niệm mẹ chúng con nghe tiếng đồng hồ như con sao vào khách sụp khách thời gian chỉ còn trong tất là chúng con phải tìm về ăn sơ kỳ mà trời mây mờ sáng nay phủ âm như thân nhung tới bên những cánh hoa sông hiên lòng chúng đã đau đớn bởi những thiên thu ôi miền trùng sầu buồn không phút bậc nào ta xin được mẹ bởi những mẹ chúng ta vẫn cả bầu trời yêu một chủ không nắng vàng sao chiếu bao năm qua chúng ta vẫn chưa tròn chiều yêu chúng con đã mất một thân để tin chúng con đau thắt và đau sòng lệ đứng bên mày giờ này cảm xúc chúng con chan chứa mày đâu rồi mẹ đâu rồi cho con tựa bờ vai cho quên đi những mệt nhọc của tay dài cho chút bỏ những trong vai mắt chúng con ngước lên trời cao sầu áng mây nào mang hình bóng của mẹ bước chúng con đi đây đúng đường chân hôm đất này phủ đầy sương mờ xa chút nữa thôi mang tất tất vui mẹ ôi sầu thẳm dưới mồ sông mẹ ơi suối lệ tràn từng giọt thương quyền sầu nhớ muôn ngàn nhỏ rơi xuống tận buồn lòng tận lành tính tiện mẹ ngàn lần chúng con xin bình biệt cụ bà Bùi Thị Thành ơi kể từ ngày hôm nay đến các con các cháu của cô không thể nào quên được hình ảnh người bà người mẹ sống hiền và nhân hậu thì ngày cô cũng sẽ mãi còn chú ý cô các người thân và dòng tộc quê cha đất tổ từ nay còn hình bóng của phụ nữ và chuyến xe tăng sẽ từ từ trở nên điểm phụ nữ về đất phần hồ sẽ là điểm phụ cuối cùng của một đời phụ phải dừng chân phụ ơi rồi đây những đêm mưa buồn dài này vòng vờn chỉ còn lại những vì sao vì người là có mê chân tiền còn một năm anh xin chúc đủ an nghỉ một giấc ngủ ngàn bao nhớ thương bao nước mắt thương đầy gợi người thương tiền tiền ngủ đi xa cụ ơi kể từ ngày của cụ sẽ đời đời ăn gì trong lòng đất mẹ đất quê hương sẽ sang sống vòng tay đón cụ vào lòng và dọn đồng quê sẽ lên bài ca nghi biệt.
để xu hồn cùng về với giấc ngủ ngần. Đạo hiếu lắm con và công ơn mùa trên bày được truyền lại từ ngàn đời qua thế hệ bằng những câu ca dao, bằng lời xu của bày. Những câu ca dao ấy đưa chúng con ngược dòng thời gian, hồi tưởng về thời tơ ông. Dù chúng con được lớn lên trong vòng tay ấm áp yêu thương, bằng lời xu tha thiết, bằng dòng sự ngọt ngào của bày. Dù chúng con được con lớn trưởng thành qua bao nỗi gian truân vất vả và bao giọt mồ hôi với mắt tháng bắt đầy mong nắng của mình cha. Cầu ơn trời về đây chúng con đi lấy chiếc kề hoàn thành. Thật đúng là con cha thì vì thường được mong ta mang nhị mẹ đi nước sàn sào về tôi một đời vui con. Thank you.